Có phụ kiện với các bạn thay pin Vivo V19. Cái máy Vivo V19 này cực kỳ dễ thay luôn, nhưng mà nếu mà nó không có phải là tháo cái nắp lưng nữa mà nó tháo nguyên cái bộ vỏ luôn. Nếu mà các bạn nào có ghe nại thì làm rất là nhanh, còn nếu mà không ghe nại thì mình lấy cái vật gì mà nhọn đó mình có thể tách nó được. Cục pin này là nếu các bạn muốn mua cục pin dung lượng 4,5 ở đây ghé shop nha. Ở ngoài thường bán cục pin dung lượng nhiều nhất là khoảng 39 thôi, thì giá nó hơi rẻ xíu, khoảng từng trăm mấy ngàn. Còn cục pin đủ dung lượng 4,5 thì khoảng 200 mấy 300 ngàn. Bữa nay trên Mối Tuổi Trẻ có một bài về ẩm thực của Việt Nam cũng khá hay, mình sẽ chia sẻ các bạn. Người nước ngoài đến Việt Nam mình là họ sẽ thường ăn những món cơ bản như là phở, bánh mì, nem rán, bún bò Huế. Nay là cái trang ẩm thực của thế giới là Test Atlas đã thêm hai món ăn của Việt Nam mình, đó là bánh cuốn và bò kho vào top 100 món ăn sáng ngon nhất thế giới. Ở cái tỉnh khác thế nào mình không biết, nhưng mà Sài Gòn là cái bánh cuốn nhân thịt có thể là thêm topping như là nem chua và chả bò vô thêm, nó ăn cũng rất là ngon. Một món bánh cuốn thành công là nhờ vào nước mắm. Thực ra là món bánh cuốn ăn với là nước mắm là cũng ngon rồi, khỏi topping cũng được nữa. Còn ở những cái quán mà dim sum buổi sáng của người Hoa đó, họ có thêm là món bánh cuốn hấp nhân tôm nữa, ăn cũng lạ lạ nhưng mà họ ăn với nước tương.